Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh hấp thịt củ nha. Bánh hấp ngon, đơn giản. Mình không có cần dùng bột niết giống như bánh ít trần, nhưng mà ăn ngon lắm. Dùng cho các bạn để nguội nó cũng không có bị cứng. Nhanh gọn lẹ thì mời các bạn mình cùng xem video luôn nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 250g bột gạo. Còn bên này là 50g bột năng hay là bột mì tinh. Thêm chút xíu muối, 500ml nước. Rồi cho hết 250g bột gạo vào trong thau nè. Cho thêm 50g bột năng luôn. Thêm chút xíu muối cho vỏ bột nó đậm đà. Nửa lít nước thì mình dùng tổng cộng là 300g bột. Rồi các bạn sẽ trộn đều lên. Bột gạo có loại nào thì dùng loại đó nha. Loại hạt hoặc là loại mịn gì cũng được hết á. Cái loại bột gạo lọc thì nó sẽ ngon hơn so với tinh bột gạo. Khuấy đều xong rồi các bạn để yên đi cho bột nó nghỉ. Cái phần bánh là mình làm bột đóng gói thì nó sẽ hơi cứng, nên là làm xong các bạn phải có thời gian cho bột nghỉ nó mới nở ngon. Rồi để qua một bên đi. Tiếp theo là 300g thịt nạc mình xay ra sẵn. Nấm mèo ngâm nước trước cho nó nở mềm, chút xíu nữa mình xắt nó sẽ dễ hơn. Một cái củ sắn nữa nè, củ dừa dừa thôi ha. Một cái củ hành tây trắng, thêm một ít hành và ngò. Rồi sẽ xắt cái củ sắn ra. Nhưng mà có củ sắn thì nó sẽ thơm ngon hơn. Còn nếu không có củ sắn các bạn dùng cà rốt hoặc là củ su hào cũng ngon luôn nha. Nó vẫn ngọt thơm. Xắt sợi cho nó nhuyễn nhuyễn lại một chút. Rồi cái mình xắt hạt lựu cho nó đều. Thì thường mình làm nhân có củ sắn giống như là nhân bánh bao vậy đó. Nó ngọt. Mà củ sắn khi các bạn xào lên nó cũng giòn thơm nữa. Mình không có dùng củ cà rốt trong cái món bánh hôm nay. Củ hành tây nhỏ nhỏ mình cũng xắt ra luôn để chút mình xào nhân. Xắt hạt lựu cho nó đều. Còn nếu các bạn không dùng củ hành tây thì mình dùng hành tím và tỏi kết hợp cũng ngon. Nấm mèo đen xắt nhuyễn nhuyễn ra luôn. Có nấm mèo vô trong nhân nó giòn sực sực, ăn nó cũng ngon hơn. Cái phần nhân nó lại ít có bị ngán. Còn các bạn không dùng nấm mèo thì mình dùng nấm hương nấm đông cô ngâm nở mềm. Mình xắt nhỏ nhỏ băm băm nó trở lại nha, cho nó đều, nó ngon. Hành lá và một ít ngò rí cho nó thơm. Thường mà xào nhân phải có hành ngò vậy nè, kết hợp vô thì phần nhân nó thơm, nó dậy mùi lên. Mình ăn vô phần nhân nó thơm thơm phảng phất nó cũng ngon hơn. Bắt cái chảo lên mình cho chút dầu vào trong chảo nha. Phi thơm cái phần hành tây cho nó săn lên. Khi mà hành nó dậy mùi lên thì các bạn hãy lấy thịt heo mình cho vô xào. Phần nhân hôm nay mình chỉ làm phần thịt thôi. Còn các bạn thích có thêm tôm thì mình băm nhỏ nhỏ tôm tươi. Hoặc là ngâm tôm khô cho nó nở mềm rồi cho vào xào cũng ngon nữa. Nhưng tôm thịt nó cũng thơm. Thịt đã săn rồi, bây giờ cho tiếp củ sắn vô. Xào nhân các bạn để lửa lớn đi cho nó đừng có bị ra nước. Nấm mèo cũng cho vô luôn. Gia vị thì mình có muối, đường, hạt nêm và tiêu xay. Thì các bạn cho mọi thứ nửa muỗng cà phê thôi. Không có nhiều quá nó mặn lắm ha. Mình điều chỉnh cái lượng nhân tùy theo cái nguyên liệu mà mình cho vô đó. Rồi một chút các bạn cũng có thể nêm nếm lại cho nó vừa ăn. Mặn mặn ngọt ngọt là nó ngon Nhân khô ráo vậy là được rồi nè. Mình cho tiếp hành lá và ngò vô luôn. Cũng xào đều đều lên cái nữa rồi tắt bếp nha, không cần phải chín đâu, tại vì bánh mình còn hấp nữa đó. Quay qua bên này, bây giờ mình đi lọc cái phần bột qua bên cái rây. Bột nãy giờ mình để nó nghỉ, khi mà xào nhân cũng được 15-20 phút rồi đó, là bột nó đủ nở rồi. Thêm vào trong bột 2 muỗng canh dầu ăn, để khi mình xào lên nó không có bị dính, và cái lớp bột của mình nó cũng bóng hơn. Bánh này bánh mặn nên là mình không có làm nước cốt dừa. Còn nếu các bạn có thêm nước cốt dừa thì khỏi cho dầu ăn nha. Mình đảo nhẹ nhẹ chút xíu với lửa dừa thôi. Thì bây giờ mình thấy bột bắt đầu nó cũng sệt sệt lại nè. Cái chảo nóng là bột nó sệt nó đặt lại từ từ đó. Mình làm cho nó hết nước luôn. Rồi vậy là được rồi ha. Phần bột nó đã rút hết nước rồi. Làm cái này thì nhanh lắm, các bạn không có sợ ốc trâu gì đâu. Rồi nhắc nó xuống. Cho thêm chút dầu ăn vô nữa. Mình sẽ nhồi để cho bột của mình nó mịn hơn nha. Lúc này bột còn đang nóng lắm.
Mình nhồi vậy thì nó không bị cứng, còn các bạn chờ nó nguội thì mình nhồi nó sẽ bị cứng nha. Mang cái bao tay vô cho nó đừng có bị nóng nè, mình tranh thủ bột còn nóng mình nhồi cho nó dẻo mịn lại. Rồi quét dầu vào cái miếng lá, ẩn chút xíu mình chất bánh qua bên cho nó đừng có dính á. Bây giờ bắt đầu mình vo viên bánh luôn. Sẽ lấy một cục bột, các bạn do cho nó tròn tròn vậy nè, mình ấn cái lỗ ở giữa thì múc nhân vô nó gọn gàng chút, mình túm lại nó cũng dễ ha. 2 lượng bột 1 lượng nhân, tùy theo thích cái bánh lớn hay nhỏ. Mình làm cái bánh này cũng gọn gọn nè, không có lớn quá đâu, lớn hơn cái viên chè trôi nước chút xíu thôi là cái bánh nó vừa ăn. Rồi vo tròn lại, nhớ phủ chút xíu dầu ăn ha, cho bột nó bóng, nó không có bị dính tay thì mình do nó mới láng cái phần bột được. Rồi chắc qua bên cái lá chuối, mình cũng làm tương tự cho đến hết phần bột. Làm xong rồi thì bắt sẵn nước sôi trên bếp đi. Bây giờ bánh lên hấp. Nước vừa sôi thì các bạn hấp lửa vừa 20 phút là bánh chín. Bánh này nhỏ gọn thì đủ thời gian là mình tắt bếp được rồi, bánh nó cũng nhanh chín lắm. Bột nó trong hơn vậy là bánh chín đều. Nó còn nóng, mình cho lên đây một ít hành lá sắc nhỏ nữa ha, cho bánh nó thơm. Vậy là đã xong, không có cần dùng bột nếp, không cần giống như bánh ít trần. Một món bánh gạo hấp siêu đơn giản mà bột mềm dẻo ngon lắm. Dù là các bạn cử bột nếp vẫn có được bánh ngon thưởng thức. Cuối cùng là mình rắc lên một ít hành tím phi thơm. Vậy là đã hoàn thành xong món bánh gạo hấp với nhân thịt củ rồi. Ngon mà dễ lắm, có nấm giòn sực sực. Phần củ thì nó ngọt thơm, kết hợp thêm thịt heo nữa, nó béo béo nè, đầy đủ dinh dưỡng. Vừa có tinh bột, vừa có thịt củ, ngon miệng no bụng. Hôm nào ngán ăn cơm các bạn làm món bánh này đi ha, bỏ ra chút xíu thời gian, không có lâu gì hết, không có cần phải nhồi bột cho nó cực. Mình nhồi chút xíu là đã có cái món bánh ngon rồi. Ngon hơn cả bánh ít trần bột nếp luôn á, mà không có sợ nó bị chảy xệ giống như là mình làm bột nếp đâu. Đây các bạn thấy bột nó mềm ngon quá ha. Lượng nước mình cho vậy là bột vừa mềm ngon luôn, không có cứng mà cũng không bị quá mềm đâu. Nó mềm mà nó có độ dai dai, vậy là nó mới ngon nè. Còn thích béo hơn thì có thể thêm chút xíu nước cốt dừa bù vào trong cái phần nước. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh, vui lòng đăng ký để nhận các video mỗi ngày, xem kênh miễn phí ủng hộ mình nha. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm, hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng, lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.